Lao Việt là An. Bất ngờ với thông tin chị Miss Grand là giàu lắm, ngày nào cũng xách túi hiệu đi dạo. Chị khóc là vì cảm động. Chị còn là giám đốc quốc gia. Miss Grand là từng nắm cả bản quyền Miss Universe, là một chia sẻ thú vị của Cole Mazuy mới đây được nhiều người thích thú. Và vì sao mọi người lại quan tâm đến? Vậy thì like, đăng ký kênh ủng hộ tôi một cái nhé. Vâng, mùa đầu tiên của Miss Grand International All Star 2026 đã khép lại, nhưng không khí bên lề cũng nóng không hồi kết. Giờ thì like, đăng ký kênh, cùng theo dõi đủ 7 cú sốc của giám khảo Omar Hafaf tại MGI đến phút cuối của video nhé. Vị giám khảo gây xôn xao khắp cõi mạng người chấm Hương Giang 5 điểm mặt mộc. Ông hiếm khi cho thí sinh điểm tuyệt đối, thậm chí có những điểm số khiến khán giả sốc ngang như điểm 1. Không ít người còn đùa rằng cho điểm công khai một cô gái kiểu này không sợ thí sinh nghĩ quẩn hay sao? Đó chính là Omar Hafaf, nghệ sĩ piano, nhà soạn nhạc và doanh nhân người Lebanon, có nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực người mẫu và các cuộc thi sắc đẹp quốc tế. Ông từng gây chú ý khi công khai rút lui khỏi ghế giám khảo tại Miss Universe khi được mời vào hội đồng giám khảo đêm chung kết mùa giải 2025 tổ chức tại Thái Lan vì cho rằng cuộc thi thiếu minh bạch trong khâu chấm điểm. Phong cách chấm điểm của Omar Hafaf khá lạnh tay. Dù vậy, cũng phải thừa nhận chính sự thẳng tay và công khai này đang khiến cuộc thi năm nay nóng hơn bao giờ hết. Sự việc bùng nổ sau màn chấm 1, 2, 3 điểm cho nhiều người đẹp đã gây nhiều tranh luận chấn động về cách cho điểm cũng như tiêu chí của Omar với phần thi này. Đặc biệt là ông chấm cho Miranda đại diện là 2 điểm một liên tiếp cả ở phần trang phục dạ hội và mặc mộc. Sau đêm thì Miranda đã livestream và bật khóc, không chỉ vì tổn thương mà còn vì được nhiều khán giả liên tục động viên, đặc biệt là rất đông khán giả Việt Nam đã thể hiện sự ủng hộ và cổ vũ cô. Nhiều ý kiến cho rằng mặc dù thang điểm là 10, nhưng để văn minh và giảm cảm giác nặng nề, giám khảo có thể tự đặt quy chuẩn riêng cho mình, ví dụ chỉ sử dụng mức điểm từ 4 đến 10. Nhìn tổng thể sẽ mềm hơn và tránh tổn thương tâm lý cho thí sinh. Cũng với lý do điểm số gây sốc này, chồng của Mika, thí sinh Trung Quốc bị ông Omar chấm 2 điểm dưới hàng ghế khán giả, cũng đã thể hiện sự phẫn nộ. Trong khoảnh khắc ông Omar đứng trên sân khấu, chồng của Mika đã hét to để thể hiện sự phản đối và nhận được sự đồng tình của những người xung quanh. Mika cũng nhắn cho ông Omar rằng: các giám khảo chuyên nghiệp thân mến, xin chào, không ai sợ các anh đâu. Trong một xã hội có tự do ngôn luận, tại sao khi gặp sự đối xử không công bằng lại không thể lên tiếng? Một thí sinh không tham gia hoạt động nhóm, cũng không tẩy trang trong phần thi mặt mộc, vậy mà vẫn được 10 điểm. Như vậy có công bằng không? Nếu đây thật sự là kết quả đánh giá chuyên môn của các anh, thì tôi sẽ tôn trọng sự việc. Còn nóng đến mức chính giám khảo Othman Sousa sau đó đã viết trên mạng xã hội rằng Omar Hafaf nên đi chơi piano hơn là làm giám khảo cuộc thi sắc đẹp. Omar Hafaf đã lập tức đáp trả trên Instagram. Omar khẳng định rằng khác với Othman, ông không có thí sinh yêu thích và chưa từng quảng bá hay vận động cho bất kỳ thí sinh nào, và chỉ ra rằng Othman thường xuyên công khai ủng hộ đại diện Venezuela và liên tục chấm quốc gia của mình mức điểm cao nhất. Omar giải thích tại MGI All Star Donawat xây dựng các giám khảo được tự do tuyệt đối, không bị định hướng hay can thiệp, nên ông có thể chấm điểm từ 1 đến 10 tùy theo đánh giá thực tế của mình. Ông cũng khẳng định mình không thiên vị bất kỳ quốc gia nào và chỉ đánh giá dựa trên năng lực thực tế của thí sinh. Chưa khép lại một điều thú vị đã xảy ra ngay tại đêm bán kết, hai cô gái Miranda, đại diện Lào đã mạnh mẽ quay lại rất chiến trong bán kết 2, khiến nhiều người vô cùng thích thú bởi năng lượng và thần thái cô ấy đem lại. Miranda Emani xuất hiện trên sân khấu phần thi áo tắm với phong thái tự tin, rạng rỡ. Khi Miranda tiến đến khu vực ban giám khảo để tạo dáng, giám khảo Omar Hafaf bất ngờ đứng dậy, chắp tay cúi đầu và mỉm cười với cô. Đáp lại, Miranda đã giơ ngón tay trỏ, lắc đầu và nói "No no", khiến mọi người vô cùng thích thú. Động thái của vị giám khảo Omar được cho rằng đang thể hiện thiện chí, như một lời xin lỗi dành cho Miranda sau khi ông chấm cô 1 điểm ở phần thi mặt mộc, gây tranh cãi trong đêm bán kết 1. Kết thúc phần trình diễn, và lần này Miranda đã nhận được 5 điểm từ Omar, tưởng là kết thúc drama liên quan tới giám khảo Omar. Phần giới thiệu trong đêm chung kết, giám khảo Omar Hafaf đã tinh tế đổi kính thể hiện sự tiếp nhận ý kiến từ nhiều người trong các đêm thi trước đó. Thì ngay khi kết thúc chung kết MGI All Star với kết quả, Hoa hậu thuộc về Vanessa Bulgarin, Colombia, Á hậu 1 Vanessa Bulgarin, Ghana, Á hậu 2 Nguyễn Hương Giang, Việt Nam. Ông Omar đã đăng tải story Instagram khoe bảng điểm vòng chung kết Miss Grand International All Star 2026. Đáng chú ý, story này cho thấy ông đã chấm cho cả 3 người đẹp lọt top 3 điểm 10 tuyệt đối. Và điều này nhanh chóng bị soi ra so sánh với bảng điểm ban tổ chức công bố chỉ ghi nhận điểm 10 cho Hoa hậu Colombia, dấy lên nghi vấn về việc xào phiếu hoặc vấn đề khó lý giải. Mặc dù sau đó story của ông đã được xóa. Trước làn sóng tranh luận ngày càng lan rộng, ban tổ chức Miss Grand International đã đưa ra thông báo chính thức là do lỗi kỹ thuật trong khâu hiển thị nên điểm chấm của hai giám khảo Omar Hafaf và Othman Sousa đã bị hoán đổi vị trí cho nhau. Vì vậy, kết quả điểm số vẫn không thay đổi và không ảnh hưởng đến kết quả chung cuộc. Ban tổ chức đã lên tiếng xin lỗi vì sự nhầm lẫn đã gây ra này. Chưa dừng lại ở đó, vẫn là bị sao chiếu mới đây, Hoa hậu Dominican Republic Ramelec Hernandez đã đăng story khịa giám khảo Omar Hafaf. Lượng người nghe nhạc của Omar còn ít hơn lượng fan của mình.
Cô viết rằng gửi tới ông Omar Hafal, điểm 7 của ông có thể đã ngăn tôi tiến vào top 5 và đó là quyền của ông với tư cách là một giám khảo. Nhưng gần đây ông tuyên bố rằng ông không nhớ tôi là ai. Tôi thà được nhớ đến bởi hàng ngàn người hâm mộ trên khắp thế giới, những người đã theo dõi hành trình của tôi và sự công nhận công bằng cho công sức của tôi từ những vị giám khảo còn lại ngồi cạnh. Ông chúc ông mọi điều tốt đẹp. Suy cho cùng, tôi đã nhận một điểm 7 từ một vị giám khảo nhưng lại nhận được sự ủng hộ từ một cộng đồng quốc tế. Giữa hai điều này, tôi biết điều nào quan trọng hơn. Và vì chúng ta đang nói về sự công nhận, thật khó để phải lo lắng về việc bị lãng quên bởi một người mà lượng người nghe nhạc hàng tháng còn ít hơn số người đã ủng hộ tôi trong suốt cuộc thi này. Tôi đoán là chúng ta có những đối tượng khán giả khác nhau. Tôi rời khỏi trải nghiệm này với niềm tự hào, sự biết ơn và ngẩng cao đầu. Không có điểm số nào có thể tước đi công sức tôi đã bỏ ra, tầm ảnh hưởng mà tôi đã tạo ra hay tình yêu thương mà tôi đã nhận được. Cảm ơn các bạn vì mỗi lượt bình chọn, mỗi tin nhắn và mỗi lời động viên. Hành trình vẫn tiếp diễn. Phản hồi lại Demilex, giám khảo Omar đã đáp trả gay gắt ngay sau đó rằng điểm 7 tôi cho bạn thật ra đã là rất cao rồi. Những gì bạn làm thời gian qua cùng làn sóng công kích và phỉ báng nhắm vào tôi chỉ càng chứng minh rằng nhận định ban đầu của tôi là đúng. Ngay từ sau buổi phỏng vấn, tôi đã cảm nhận được sự hung hăng và thù địch trong cách bạn thể hiện. Những gì đang diễn ra hôm nay chỉ càng khẳng định điều đó. Một hoa hậu thực thụ phải đại diện cho sự tôn trọng, khoan dung, chính trực, khiêm tốn và khả năng lãnh đạo, chứ không phải những gì bạn đang thể hiện. Tôi cũng muốn nói rõ rằng tôi không hề có thành kiến với đất nước của bạn. Tôi từng chấm 10 điểm cho một thí sinh khác của Cộng hòa Dominica. Điều đó cho thấy tôi luôn công bằng. Những cuộc tấn công này không làm ảnh hưởng đến tôi, mà chỉ phản ánh hình ảnh của chính bạn. Tôi mong bạn chấm dứt điều này và kêu gọi người ủng hộ mình làm điều tương tự. Và cuối cùng, chưa biết phải cuối cùng chưa, nhưng mạng xã hội lại một lần nữa dậy sóng vì vị giám khảo Omar này. Trong buổi tiệc thanh party, tối ngày Hương Giang chính thức trở về Việt Nam với danh hiệu Á hậu 20 All Star đầy vinh quang bên những người thân thương. Nhưng bất ngờ hơn khi Hương Giang video call trực tiếp cùng giám khảo Omar, khiến không khí và cảm xúc lập tức thêm bùng nổ. Tiếng hò reo vang lên không ngớt, mọi người liên tục hô Omar I love you. 10 điểm, 10 điểm. Có lẽ chính Omar cũng không ngờ mình lại nhận được sự chào đón nồng nhiệt đến như vậy từ khán giả Việt Nam. Đặc biệt khi trước đó, ông từng gây ra một làn sóng tranh luận dữ dội trên mạng xã hội sau khi chấm Hương Giang 5 điểm ở phần thi mặt mộc. Mức điểm khắt khe ấy khiến nhiều người không hài lòng, tạo nên một trong những câu chuyện được bàn tán nhiều nhất của cuộc thi. Sau tất cả, Hương Giang lại lựa chọn một cách ứng xử đầy văn minh và tích cực. Có lẽ không thí sinh nào làm được. Một cuộc gọi chúc mừng đơn giản, một khoảnh khắc kết nối chân thành, nhưng đủ để cho thấy tinh thần fair play đẹp đẽ của cuộc thi. Và có lẽ chính Omar cũng cảm nhận được điều đó khi nhận về những tiếng reo hò, những nụ cười và sự yêu mến từ khán giả Việt Nam. Drama rồi cũng khép lại, điều còn đọng lại là sự tôn trọng, sự ghi nhận và những cảm xúc đẹp dành cho nhau. Thôi thì sau tất cả, mình lại về với nhau. Like cho Hương Giang vì hành động tinh tế này, để lại bình luận chia sẻ cùng tôi về cảm xúc của bạn với cuộc thi này. Đừng quên đăng ký và bật thông báo để cùng nhìn lại trọn vẹn hành trình đầy cảm xúc của Hương Giang tại mấy All Star đã có trong kênh nhé.